Xin chào mọi người, chào tất cả các bạn. Thì hiện tại là Duy đã đi đến điểm câu rồi các bạn. Ở đây Duy thấy người ta trồng mai rất là nhiều. Thì con kênh Duy định câu nằm ở đây nè các bạn. Thì Duy thấy cái chỗ này có người ta xuống đây người ta câu rồi nè. Người ta tạo một cái lỗ câu bên đó với cái bên đây. Thì đây là cái con kênh mà Duy định câu nè. Thì cái vị trí hiện tại của Duy á là Duy đang ở xã Tân Thành, huyện Thủ Thừa của tỉnh Long An nha các bạn. Bây giờ Duy thấy có người tạo cái vùng câu đó sẵn rồi nên mình tận dụng mình câu luôn. Bên đây cũng có một cái lỗ người ta tạo nè. Thôi bây giờ Duy câu nha mọi người. Căng mày ơi. Căng đi, chìm phao rồi. Giật nhé bạn. Dính cá bà ơi, ui cái rô bự. Rồi cái rô bự. Hết hồn luôn. Ê, nguy hiểm quá. Ê, dính dưới. Địa hình đây hiểm trở quá các bạn ơi. Dính cái rô này được lắm. Ê, rồi. Hiểm trở quá. Ngon ghê. Các bạn, dính cái rô nè. Ngon quá. Cái rô quá ngon luôn. Thối quá. Đây nè bạn. Đã ghê không? Căng mày ơi, dính nha, dính rồi. Ui dướng hay dính ta? Dướng các bạn ơi. Cá kéo đẹp quá. Đây cá ngon không bạn, ăn kéo phao dù luôn mà. Địa hình hiểm trở quá, câu khó khăn quá. Cầm cần câu không thì mỏi tay các bạn. Còn nếu mà mình không cầm câu mình để xuống đất á, con cá ăn lẹ quá mình cũng không có phản ứng kịp nữa. Rồi nãy mình sử dụng cái cần 3m6 cho nên nó hơi ngắn. Thành ra giật cái nó hay bị dướng vô cỏ ở dưới các bạn. Không có giật thẳng đứng lên được. Phải giật xéo qua. Bây giờ mới đổi cái cần lại cái cần dài rồi. Nãy mình kéo cái cọng cỏ chắc nó động rồi. Này phải đợi thêm chút xíu nữa các bạn ơi. Coi tình hình sao. Khúc này con cá nó kéo phao mà Duy đang lơ ngơ không để ý các bạn. Kéo nhanh quá, nó kéo muốn hết nhợ luôn. Ui, cá kéo phao ơi. Chết tôi rồi. Rồi sao đây? Rồi kéo lại quá bạn. Kéo chà luôn rồi. Ôi à. Kéo nào ta? Dính bạn ơi, bỏ xuống ăn liền luôn các bạn ơi. Dính rồi, con này bự nè. Chết rồi, chui vô gì rồi? Mày, ôi con cá bự quá. Đã. Ôi con cá bự. Nguy hiểm quá các bạn ơi. Ôi con cá nè. Ui. Con này là 3 ngón tay luôn. Quá sướng luôn các bạn ơi, cá rô nè. Ngon ghê không? Đã quá. Bự, đã. Sướng quá. Không uổng công mình bỏ vô cái chà các bạn. Căng bạn ơi. Căng bạn ơi. Này cái gì ta? Ê, cá đi bạn, giật nha. Dính rồi. Cái gì bạn ơi? Ê, cái rô bự bạn ơi. Đau quá. Cái rô này cũng được gần cỡ 3 ngón tay các bạn. Ê, can các bạn, cần vàng chạy phao kìa. Giật nhé bạn. Xây rồi. Kìa cái ta. Muốn thế. Ê, can bạn ơi. Ê, chìm phao rồi. Dính rồi bạn ơi. Dính rồi. Cái rô. Nãy cái rô tụi nó không có cái gì chứ. Hú hồn hú vía.
Đang bỏ con này ăn luôn các bạn. Đã quá. Cá rô cũng ngon nè các bạn ơi. Con thì không bự luôn, chỉ có 2 ngón tay hơn xíu à. Ơi càng mà ôi ôi bên đây chạy 5 lò quá trời luôn các bạn. Giật nha, trời ơi. Đó, đi các bạn, đi rồi. Con cá đi rồi, giật nha. Ơi rồi, xảy luôn rồi. Trời ơi, uổng quá. Kỳ ta. Ê, càng mà ơi. Ê, kéo chạy bạn ơi. Dính ra bạn ơi. Cái gì vậy? Ê, cá lóc bạn ơi. Cá lóc. Ây giời, hú hồn hú vía. Kéo chạy đúng ngọt luôn các bạn. Tưởng đâu cá rô biển nữa, ai ngờ đâu cá lóc nè các bạn ơi. Kéo chạy ngọt luôn. Ê, rớt xuống vì kiếm nãy giờ rồi các bạn ơi. Rớt xuống ống cỏ, nó nằm dưới nằm im mà hay thiệt. Bây giờ trời đã gần tối rồi các bạn ơi. Duy sẽ kết thúc cái chuyến câu của mình ở đây ha. Bây giờ Duy cho các bạn xem cái số cá mà Duy đã câu được hôm nay nè. Cũng ít các bạn, không nhiều. Nhưng mà cá thì cũng đa dạng á. Có con cá rô biển nãy Duy giật được nhưng mà không có quay được các bạn. Với con cá lóc cũng nhỏ à. Với mấy con cá rô cũng có trọng á các bạn. Rồi, hôm nay cũng là một chuyến câu có những cái trải nghiệm mới các bạn. Ở Thủ Thừa. Thôi bây giờ Duy tranh thủ Duy về nha các bạn ơi. Tạm biệt mọi người, tạm biệt các bạn.